Hisui Pokemon là nhóm Pokemon đặc biệt khi chúng là những loài sinh vật xuất hiện trong quá khứ. Nhưng liệu bạn có tự hỏi là có bao nhiêu loài trong số chúng còn tồn tại? Không để mọi người chờ lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu thôi nào. Đầu tiên khi nhắc về Hisui Pokemon là không thể không nhắc đến mạng di cư của Ursaluna Trăng Máu. Nó chỉ được tìm thấy trong rừng Thiên Thu ở vùng Kitakami và được cho là thành viên cuối cùng còn sót lại của giống loài. Một Pokédex của Ursaluna Trăng Máu có đề cập tới việc nó đã trôi dạt qua biển và đặt chân đến vùng Kitakami. Tuy nhiên, cái gọi là trôi dạt này không hẳn là xa xôi gì lắm. Vì nếu dựa theo địa lý ngoài đời, vùng Hisui Hishino sau này chính là Hokkaido. Nó chỉ cách tỉnh Aomori thuộc vùng Tohoku, nơi Kitakami lấy cảm hứng, đúng bằng một eo biển tên là Tsugaru. Nên lấy giải dụ áp dụng bản đồ thực tế vào thế giới Pokemon là coi như điều này còn ám chỉ Kitakami là một vùng lãnh thổ nhỏ nằm ngăn cách giữa Sinnoh với Kanto. Trong khi cố gắng sinh tồn ở một môi trường xa lạ, Ursaluna Trăng Máu đã phát triển thêm những sức mạnh mới, trong đó là đánh luôn được cả ma. Dạng trăng máu này mình sẽ xếp vào nhóm có nguy cơ tuyệt chủng, cần được bảo tồn. Thế rồi còn dạng thường của nó thì sao? Chuyện gì đã xảy ra với chúng để rồi không còn thấy bóng dáng con nào ở hiện tại? Phần mô tả của dạng thường trong Pokédex Legends Arceus đã phần nào hé lộ kết cục của chúng. Theo giáo sư Leviton ghi chú lại, ông tin rằng chính địa hình đầm lầy đặc thù của vùng Hisui đã ban cho Ursaluna dốc dáng dạng dở cùng khả năng mới là có thể điều khiển than bùn để phục vụ lợi ích cho mình. Từ đó suy ra, việc địa hình của vùng Hisui dần thay đổi theo thời gian, kèm theo cả thành phần khoáng chất cũng thay đổi, đã làm cho vật phẩm bánh than bùn biến mất, ngăn không cho loài Ursaring tiến hóa thành Ursaluna. Thêm cả khí hậu nơi chúng sống bắt đầu trở nên cực đoan hơn, góp phần xóa sổ luôn quần thể Ursaluna ít ỏi còn lại. Những loài sinh vật vừa yếu ớt trước giá lạnh và chẳng thể tự phục hồi lại dân số. Weedier là một minh chứng cho sự nguy hiểm của biến đổi khí hậu, ảnh hưởng tiêu cực đến các sinh vật như thế nào. Hiện không có bất cứ thông tin nào nhắc về loài Pokemon này nữa, trừ một Pokédex của hai bản game thế hệ chính cho biết tiền thân của nó là loài Stantler, từng sống ở những vùng khí hậu khắc nghiệt hơn nhiều. Nhờ thế chúng đã phát triển năng lực tâm linh cực kỳ mạnh, cũng như có khả năng tiến hóa. Nhưng khi chúng bắt đầu di chuyển về vùng phía nam ấm áp, điều kiện sinh tồn trở nên dễ dàng hơn, dẫn đến việc chúng không cần dùng tới sức mạnh tâm linh vốn có nữa. Vậy nên chiêu thức độc quyền lớp trắng mãnh lực chúng học để tiến hóa thành Weedier cũng bị thất truyền theo. Có một sự thật không mấy thú vị là chúng ta vẫn có thể dùng cách lai tạo để cho Stantler học lại chiêu của tổ tiên ấy, thế nhưng nó không thể nào tiến hóa thành Weedier cao quý được nữa. Cho nên kể cả tiền thân còn sống nhăn răng, Weedier vẫn là loài đã tuyệt chủng. Loài Kleavor khác với Weedier ở trên khi mà Cider được cho thấy là vẫn có thể tiến hóa thành Kleavor theo cách tự nhiên. Minh chứng cụ thể là tại sinh cảnh hẻm núi bên trong dòm Terra của học viện Blueberry, nơi duy nhất hiện nay có thể tìm thấy Kleavor. Theo mô tả của Pokédex Scarlet, một phần cơ thể của Cider hóa đá nhờ vào việc tiếp xúc với một loại quặng cực kỳ hiếm, chỉ được tìm thấy ở những khu vực núi lửa, đồng nghĩa là quặng hắc kỳ thạch vẫn còn tồn tại. Dường như đây là một loại khoáng sản cần được bảo vệ, thế cho nên một con Cider khi được thu phục sẽ khó mà có thể tiến hóa thành Kleavor. Còn những cá thể khác nhờ tiếp xúc với khoáng vật đó nên có cơ hội tiến hóa dễ dàng hơn. Qua những thông tin trên, chúng ta có thể tự tin xếp Kleavor vào danh sách Pokemon có nguy cơ tuyệt chủng. Còn nguyên nhân khiến cho dân số của loài bò ngựa đá này giảm sút liệu có giống với loài Ursaluna? Có lẽ một phần, dù sao hắc kỳ thạch đang dần trở nên khan hiếm theo thời gian, tương tự bánh than bùn, nhưng cũng cần xem xét thêm đến mặt cạnh tranh giữa các loài. Như ở thế giới thật, thuyết Darwin vẫn tồn tại trong thế giới Pokemon. Ông từng đề cập đến lý thuyết cạnh tranh giữa các loài cùng tổ tiên. Cụ thể đối trọng lúc này của Kleavor là Scizor, có khả năng là một nhóm nhỏ Cider sau khi tiếp xúc với lớp phủ kim loại mà tiến hóa thành Scizor. Nhờ vào lợi thế ngoại hình nhanh nhẹn, chúng đã đánh bại Kleavor trong các trận chiến giành thức ăn. Khi được tìm thấy ở chung khu vực sống, loài Kleavor hoàn toàn lép vế về phạm vi lãnh thổ so với Scizor. Trường hợp tương tự với Kleavor là Snizzler, thế nhưng nó không được may mắn như đồng hương. Vì mình xin khẳng định ngay, loài này hiện đã tuyệt chủng, trừ khi trong các thế hệ sau Game Freak lại vẽ ra yếu tố mới cho thấy nó còn sống đâu đó trên thế giới. Nguyên nhân đưa tới sự biến mất của Snizzler cũng bởi cái đám có cùng tổ tiên với nó gây ra, Weavile.
Ôi thần linh ơi, cái đứa yếu hơn hẳn 4 lần khi giao chiến mà vẫn để cho bản thân bị tuyệt chủng cho được là sao vậy Snizzler? Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Giáo sư Leviton có lưu ý rằng nhờ việc tiến hóa khi đến dùng Hisui nên bọn Weavile có xuất xứ từ Johto này đã phát triển trí tuệ hơn nhiều. Thêm việc chúng biết săn mồi cũng như sống theo bầy đàn đã giúp đám Weavile dễ dàng trở thành kẻ thống trị mới. Trong khi đó theo Pokédex ghi lại, Nizzler thích sống một mình thay vì sống theo bầy đàn, dẫn tới hậu quả quần thể Weavile đã cạnh tranh vượt trội hơn so với quần thể Snizzler hiện có tại Hisui. Mặc dù được khẳng định là không có loài nào có thể hy vọng đánh bại được Snizzler trên vùng cao nguyên băng giá, đặc biệt là khi hệ của nó ăn đứt cả đám Johto, thì sẽ không ít người tự hỏi hạ cớ gì Snizzler có thể thua cuộc được trong cuộc chiến sinh tồn. Nhưng mọi người hãy nhớ rằng khi này mỗi con Snizzler có lẽ phải chiến đấu với 5 con Weavile cùng một lúc, nhắm xác suất nó thắng trận là bao nhiêu. Tiếp theo là nhà Pasculine sọc trắng. Mình đảm bảo chúng là những loài thuộc nhóm sống dai tới tận ngày nay. Loài này không được gọi là Hyacinth Pasculine mà được phân vào nhóm sọc trắng, bên cạnh sọc đỏ và sọc xanh được tìm thấy trước đó. Chúng được cho là có tính khí hiền lành hơn so với hai dạng kia, cho nên chúng khó có cửa nào tránh khỏi những cuộc tranh giành tìm kiếm thức ăn như là Snizzler. Nhưng như Pokédex đã chỉ ra, Pasculine sọc trắng thích sống ở vùng nước lạnh, thuộc kiểu vùng khu vực hoàn toàn khác so với chúng loài thông thường. Cho nên thực tế, chúng không cần phải cạnh tranh gì ở đây cả. Sọc trắng cứ để cho phe sọc xanh và sọc đỏ tự giải quyết mâu thuẫn với nhau ở New York, trong khi bản thân tận hưởng không khí chốn thôn quê. Còn lý do tại sao chúng rời bỏ Hisui thì có lẽ do hệ thống hải lưu đã bắt đầu thay đổi, làm cho vùng biển dần ấm lên, buộc chúng phải di cư tới rừng thiên thu ở Kitakami, nơi vẫn còn sự hoang sơ, rồi phát triển thịnh vượng tại nơi này. Khác với Stellar không còn tiến hóa thành Weedier được nữa, thì loài Pasculine sọc trắng vẫn có thể tiến hóa thành Pasculigen. Chỉ là hơi buồn cười khi mà sự tồn tại của nó là nhờ vào cái chết của nhiều con Pasculine sọc trắng khác. Cũng may mắn như nhà Pasculine, nhà Killfish vẫn bơi tung tăng ngoài biển cả. Mặc dù chúng hiện chỉ được tìm thấy ở sinh cảnh địa cực trong dòng Terra, nhưng theo Pokédex khẳng định, giống loài Pokemon này hiện vẫn đang tồn tại ở những vùng xa xôi khác trên thế giới. Thậm chí giáo sư Leviton còn cho rằng cả hai dạng Killfish đã cùng tồn tại với nhau trong suốt chiều dài lịch sử. Dạng tiến hóa của nó là Overkill lại cực kỳ hiếm gặp. Chúng chỉ được nhìn thấy ở ngoài khơi những vùng giá lạnh, cho thấy rõ sự ấm dần lên của biển đã khiến cho nhiều loài phải di cư đến vùng khác. Arceus. Thêm một dạng Hisuian nữa được cho thấy là còn sống sót bên dạng thường của chúng là nhà Hisuian Arcanine. Nhưng hiện vẫn chưa rõ chúng đang sống cụ thể vùng đất nào với số lượng cá thể là bao nhiêu, nên tạm thời sẽ xếp chúng vào nhóm những Pokemon có nguy cơ tuyệt chủng. Trong Pokemon Legends Arceus, giáo sư Leviton đưa ra giả thuyết có thể do hoạt động núi lửa trong khu vực đã dẫn đến việc những chú chó này phát triển bộ lông giống như đá. Dù ngày nay núi khắc nghiệt vẫn còn tồn tại ở Sinnoh, nhưng chắc chắn tại đây đã không có sự hoạt động núi lửa nào đủ mạnh mẽ như khi còn được gọi là đảo phúng hỏa. Việc núi lửa ngừng hoạt động đã góp phần khiến chúng mất đi hệ đá theo thời gian. Mặc dù mang song hệ lửa đá, những chú chó này lại sống ở khu vực ven biển, có cả đống Pokemon hệ nước vây quanh. Với điều kiện sống thế này thì môi trường sống của chúng đương nhiên là sẽ rất khắc nghiệt. Cho bạn nào đã quên, lãnh chúa Hisuian Arcanine đã chết khi cố gắng bơi ra biển để cứu đứa con ngu ngục của mình, cho nên thuần hệ lửa phần nào sẽ có lợi cho việc sinh tồn của loài này hơn. Nhà Hisuian Zorua là những Pokemon khó hiểu nhất từ trước tới nay, như loại Hisuian Skillfish. Các biến thể Hisuian Zorua và dạng thường của chúng được cho là cùng tồn tại vào cùng một thời điểm, mặc dù rằng chúng ta không thể tìm thấy cá thể Unova nào tại Hisui. Có khả năng khi nhà Zorua đến Hisui thì do sợ hãi với khả năng tạo ảo ảnh của loài này nên con người đã trục xuất chúng, kèm thêm không thể sinh tồn trong môi trường khắc nghiệt, cũng như những cuộc xung đột với các Pokemon bản địa dẫn đến cái chết hàng loạt của dạng thường. Linh hồn của những Zorua đã chết tiếp tục tồn tại với một hình dạng mới, được tái sinh bởi sự oán hận đối với cả Pokemon lẫn con người. Nỗi oán hận này được thể hiện rõ khi Hisuian Zoroark đã cho một người đăng xuất khỏi server trái đất ngay trong đoạn trailer giới thiệu về chúng, và cũng qua đó ngầm xác nhận những linh hồn cáo oán này còn tồn tại trên dương gian. Còn tại sao chúng không còn được ghi nhận thì chắc là chẳng ai còn cơ hội về nhà sau khi gặp được chúng, hay nhẹ nhàng hơn là chúng lựa chọn sống ẩn dật trong thâm sơn cùng cốc. Thay vì nói nhà Hisuian Voltorb tuyệt chủng thì có thể nói chúng tập thích nghi để hòa nhập với môi trường xung quanh. Khi những quả Apricot để làm ra Pokemon bắt đầu bị loại bỏ dần và thay thế bằng những quả Pokemon cơ khí, một số con Voltorb đã tập thay đổi ngoại hình cho trông giống với Pokemon hiện đại hơn.
Lại thêm chuyện núi lửa đã không còn hoạt động mạnh, làm cho phần tuyết phủ trên núi Thiên Quang lan rộng xuống sâu hơn, nơi những Heisen One Top còn trụ lại Hisui, dẫn đến kết cục chúng bị xóa sổ hoàn toàn. Dù vậy, Heisen One Top từng được nhìn thấy ở Paudia trong sự kiện bùng phát hàng loạt cực kỳ hiếm. Tóm gọn lại là loài Heisen chưa hẳn đã hoàn toàn tuyệt chủng, chẳng qua một số đã biến đổi, một số di cư đến nơi nào đó mà thôi. Số phận của loài Heisen Lydigan thê thảm hơn nhà Heisen One Top nhiều khi mà núi Thiên Quang dần trở nên lạnh hơn. Loài này tuy đã phát triển đôi chân khỏe mạnh để sống sót trong điều kiện khí hậu núi tuyết cao, nhưng một lần nữa theo thời gian khí hậu đã dần trở nên lạnh hơn đối với một bông hoa, nên có khả năng nó đã tuyệt chủng. Thêm một Pokemon thế hệ 5 nữa có dạng Heisen là Braviary, một ca thú vị, bởi vì lý do nó thay đổi hệ chưa bao giờ được nêu rõ hoặc được ám chỉ trong bất cứ thông tin nào trong game. Một giả thiết khả thi nhất mình tìm hiểu được là loài chim khổng lồ này có khẩu vị với loài Heisen Schnitzel, một phần vì cả hai được tìm thấy ở cùng một khu vực. Hệ sinh khi này là một lợi thế giúp nó dễ dàng săn mồi hơn, cho tới khi đám Zotonian xâm nhập chiếm lấy lãnh thổ của loài Heisen, cũng như chúng mang ưu thế về hệ so với Heisen Braviary, nên cán cân đã chuyển sang từ kẻ đi săn trở thành kẻ bị săn, làm cho loài Pokemon này bị tận diệt toàn bộ cùng lúc với loài Snizzler. Hiện tại chưa có bằng chứng nào cho thấy chúng còn bay lượn bên cạnh dạng Unova, nên coi như Heisen Braviary đã tuyệt chủng hoàn toàn. Nhà Heisen Gura có thể khá giống tình trạng với loài Ursaluna. Theo giáo sư Leviton, chất sắt trong nước của vùng Hisui có thể gây ra phản ứng với chất nhầy của Gummy, tạo thành cái vỏ cho các dạng tiến hóa sau này của nó, cho đến khi các chất khoáng trong nước thay đổi. Cả hai loài này dần mất đi chất sắt trong cơ thể. Phần chất nhầy có tính ăn mòn đã tiêu hủy luôn phần sắt còn lại. Mất đi hệ thép cũng gián tiếp để nhà Gummy di cư xuống phía nam đến Kitakami. Song khác với loại Ursaluna hay Whittier đã biến mất hoàn toàn, hai dạng tiến hóa của Gummy chỉ thay đổi ngoại hình của chúng thích nghi để tiếp tục sống sót, nên khi này chúng sẽ có nét tương đồng với nhà Heisen One Top hơn. Việc Heisen Avalok mất đi hệ đá trở thành thuần hệ băng sẽ khó mà nói cho hợp lý được. Dù sao núi Thiên Quang vẫn lạnh, nếu như không muốn nói là còn mở rộng phạm vi. Mình nghĩ nguyên nhân lần này là do con người dần di chuyển đến những nơi ấm áp hơn, nên những loại rau củ giàu chất dinh dưỡng mà con người cất giữ dưới tuyết cũng không còn nhiều, dẫn đến tình trạng khan hiếm thức ăn. Lại thêm Heisen Avalok khá hiền lành, không thể cạnh tranh thức ăn với những loài Pokemon khác, nên từ việc sinh sống trên những vùng núi dốc đứng, chúng lựa chọn di chuyển xuống khu vực biển. Và khá giống với loài Heisen Arcanine, Heisen Avalok cần bỏ đi hệ đá để sinh tồn, nên thay vì nó tuyệt chủng thì Heisen Avalok vẫn sẽ ở trong nhóm còn sống sót. Hình thái cuối cùng của bộ ba khởi đầu có dạng Hisui gần như là do môi trường của vùng đất này ảnh hưởng. Vì thế khi mà địa hình, khí hậu và hệ sinh thái tại Hisui thay đổi đáng kể trong vài trăm năm về sau, cũng đã làm cho ba loài này gặp vấn đề lớn. Như loài Heisen Decidui đã phát triển cho bản thân bộ lông có khả năng chống rét, giúp thích nghi với vùng núi lạnh của Hisui, nhưng do khu vực sinh sống dần trở nên lạnh hơn khiến cho việc tìm kiếm thức ăn cũng khó khăn hơn trước, nên chúng cũng đã lựa chọn di cư xuống núi như loài Heisen Avalok. Chỉ là việc di cư đó có vẻ đã không thành công lắm, quần thể của mèo bắt đầu suy yếu rồi tuyệt chủng luôn. Heisen Samurott chỉ có thể được tìm thấy ở lãnh nguyên thuần bạch, một nơi đầy tuyết. Có khả năng chúng đã lâm vào tình trạng tương tự như Snizzler khi bị đám Weavile càn quét. Còn trường hợp của Heisen Typhlosion thì hơi tâm linh xíu, chứ không chỉ do mỏ môi trường, vì hình dạng này của nó là do bị ảnh hưởng bởi nguồn năng lượng tỏ ra từ núi Thiên Quang. Có thể sau sự kiện trong Pokemon Legends Arceus, long mạch của Hisui bị xáo trộn ít nhiều, dẫn đến nguồn năng lượng này không còn đủ mạnh để tác động đến Typhlosion nữa, nên tóm lại ba đứa này đã tuyệt chủng. Pokemon tồn tại ở Hisui mà có thể nói là bí ẩn nhất chính là Enamorus. Enamorus vốn là một Pokemon huyền thoại có xuất thân đến từ vùng Unova. Còn việc tại sao hiện nay ở Unova và Sinnoh ngày nay đều không biết tới sự tồn tại của nó, thì có thể là những thư tịch liên quan về Enamorus đã không còn được lưu giữ không chừng. Hay đúng hơn, có lẽ Kogita đã loại bỏ dấu vết của nó, nên thay vì nói Enamorus tuyệt chủng thì đổi sang đang mất tích thì phù hợp hơn. Và đó là thông tin về Pokemon Hisui cổ xưa mà mình gửi đến mọi người. Hy vọng sẽ giúp mọi người có thêm thông tin thú vị về những sinh vật bị đe dọa bởi biến đổi khí hậu này. Nếu mọi người thấy video hữu ích thì cho mình xin một lượt like, share và đăng ký nha.
Hoặc nếu có chỗ nào thiếu sót, rất mong sẽ được mọi người góp ý ở phần bình luận bên dưới. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lần sau. Bye.